Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FBNC. Một phân tích quân sự đáng chú ý vừa được lan truyền trên truyền thông thế giới. Đó là Trung Quốc đang giấu hệ thống tên lửa bí mật trong tàu hàng dân sự, một kiểu chiến lược mang tên con ngựa thành Troy. Vậy với chiến lược này, Bắc Kinh đang ấp ủ kế hoạch bay binh bố trận ra sao? Trong lúc đó, thông tin về việc Trung Quốc đang muốn bành trướng thế lực ra khắp Đại Tây Dương bằng cách xây dựng các căn cứ quân sự cũng đã gây chấn động giới quan sát. Tuy vậy, chuyên gia Trung Quốc phản bác tin đồn xây căn cứ ở Đại Tây Dương, cho rằng đây chỉ là chiêu trò thổi phồng của quan chức Mỹ. Một thống kê đáng quan tâm đó là bất chấp Covid, Trung Quốc vẫn tăng tốc xuất khẩu vũ khí, doanh số cao thứ hai thế giới. Nói về các loại vũ khí át chủ bài của các nước hiện tại, chuyên gia cho rằng máy bay không người lái sát thủ sẽ thay đổi cục diện chiến tranh mặt đất, thực hư ra sao? Trở lại với căng thẳng Trung Đài, quan hệ rạn nứt thấy rõ nhất giữa hai bên chính là bờ vực tiêu cực của ngành công nghiệp chất bán dẫn. Mặc kệ những tổn thất có thể đối mặt, Trung Quốc vừa cử tiêm kích vừa cử trinh sát cơ vân vũ trên vùng trời Đài Loan. Những thông tin đáng chú ý khác, Mỹ đưa ra cảnh báo căng thẳng trước thềm cuộc hội đàm Biden-Putin. Nếu Nga tấn công Ukraine, hậu quả sẽ thảm khốc hơn nhiều sự kiện năm 2014. Nga chuyển tên lửa S-400 và cho phép Ấn Độ sản xuất súng AK-203. Hàng triệu người tan vỡ giấc mơ Mỹ khi Washington tái áp dụng chính sách tị nạn nghiêm ngặt. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 8 tháng 12 ngay sau đây. Trong một buổi phỏng vấn với tờ The Sun của Anh hồi đầu tuần, Rick Fisher, chuyên gia cấp cao về các vấn đề quân sự châu Á tại Trung tâm Chiến lược và Đánh giá Quốc tế, cho biết Trung Quốc tiếp tục bí mật phát triển các hệ thống tên lửa được giấu kín trong các container nhằm ngụy trang thành hàng hóa thương mại để có thể dễ dàng tiếp cận hầu hết các cảng quốc tế. Tờ The Sun gọi kế sách này với tên là Trojan Horse, tạm dịch là con ngựa thành Troy, dựa trên điện tích nói về trí tuệ thông minh của người Hy Lạp xưa thông qua việc ẩn giấu rất nhiều chiến binh bên trong thân ngựa gỗ khổng lồ. Trở lại với thực tế, ông Fisher gợi ý rằng các tên lửa của Trung Quốc cũng được chuyển giao trên nguyên tắc này, ẩn thân trên bất kỳ tàu nào, biến vô số tàu tư nhân của Trung Quốc thành một hạm đội quân sự. Theo vị chuyên gia, chúng có thể được lắp đặt trên các tàu nhỏ không có gì đáng kể của Trung Quốc, rồi hòa nhập với số lượng lớn các tàu hàng hóa khác trên thế giới, để thực hiện các cuộc tấn công tên lửa bất ngờ nhằm vào hệ thống phòng thủ bờ biển để hỗ trợ các lực lượng đổ bộ từ lục địa hoặc từ đường không. Đáng chú ý hơn, ông Fisher tin rằng vũ khí này phù hợp với chiến lược quân sự của Bắc Kinh và có khả năng được đưa lậu vào các cảng nước ngoài ở bất kỳ đâu trên thế giới. Và theo nhà phân tích, đầu đạn xung điện từ của tên lửa có thể vô hiệu hóa bất kỳ căn cứ tàu ngầm tên lửa đạn đạo hạt nhân nào gần đó. Những phát hiện này không phải chỉ được ghi nhận mới đây, mà theo The Sun, vào năm 2016, Trung Quốc được cho là đã tạo ra tổ hợp tên lửa đầu tiên có thể ngụy trang thành một thùng chở hàng thông thường. Và nó cũng đã được cảnh báo trong một nghiên cứu của Trung tâm Luật Quốc tế Stockton thuộc Đại học Hải chiến Hoa Kỳ rằng loại vũ khí ngụy trang này có thể vi phạm luật hải quân. Bình luận của ông Fisher được đưa ra trong bối cảnh có thông tin cho rằng Trung Quốc quyết tâm củng cố vị thế của mình ở Đại Tây Dương và lục địa châu Phi bằng cách xây dựng các căn cứ quân sự. Trước đó, Bắc Kinh đã xây dựng một căn cứ ở nước ngoài ở Djibouti và có thể đang tiếp tục hướng tới quốc gia châu Phi nhỏ bé Guinea Xích Đạo. Theo The Wall Street Journal, dự định này đã làm dấy lên nhiều nỗi lo cho các cơ quan tình báo Mỹ. Tờ Sputnik News thì cho biết việc đặt các hệ thống tên lửa trong các thùng chứa không phải là một khái niệm quân sự mới lạ, vì một số quốc gia đã tham gia vào hoạt động này trong nhiều năm nay. Các hệ thống như vậy cho phép giao hàng nhanh chóng và bí mật, sau đó dễ dàng được lắp đặt trên tàu hoặc các vị trí ven biển. Sự triển khai này cho phép một quốc gia nhanh chóng tăng cường xây dựng quân đội ở bất cứ nơi nào cần thiết. Liên quan đến câu chuyện Trung Quốc đang thiết lập căn cứ quân sự thường trực đầu tiên ở Đại Tây Dương, tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc, vào tối 6 tháng 12 theo giờ địa phương, đã dẫn lời các chuyên gia quân sự phản bác lại tin đồn trên. Cụ thể, các chuyên gia quân sự Bắc Kinh chỉ trích bài báo của tờ The Wall Street Journal, dẫn lời các quan chức Mỹ nói rằng Trung Quốc có ý định thiết lập căn cứ quân sự ở Guinea Xích Đạo là sai sự thật và là một động thái mới nhất của Mỹ nhằm thổi phồng mối đe dọa từ Trung Quốc. Tờ báo Trung Quốc còn nhấn mạnh việc Mỹ đăng đàn tiết lộ thông tin về việc Trung Quốc xây dựng các căn cứ quân sự ở nước ngoài và thổi phồng mối đe dọa từ Trung Quốc không phải là hiếm. Các báo cáo trước đây dẫn nguồn tin tình báo Mỹ cũng nhiều lần cho rằng Trung Quốc đang xây dựng hoặc có ý định xây dựng các căn cứ quân sự ở Sri Lanka, khu vực biên giới của Afghanistan và Tajikistan, Argentina và Abu Dhabi.
Tuy vậy, các chuyên gia Trung Quốc lưu ý, thực tế là nước này chỉ có một cơ sở hỗ trợ ở nước ngoài, đó là ở Djibouti, và cũng là cơ sở ở nước ngoài đầu tiên của Trung Quốc. Căn cứ được xây dựng và đi vào hoạt động từ tháng 8 và được đàm phán công khai với Djibouti ngay từ đầu. Do đó, nếu Trung Quốc định xây dựng căn cứ thứ hai ở nước ngoài, họ sẽ công bố thông tin một cách công khai. Phía chuyên gia Trung Quốc còn lập luận rằng, ngay cả khi Trung Quốc có kế hoạch xây dựng thêm một căn cứ ở nước ngoài, thì cũng không thể so sánh được với Mỹ, quốc gia sở hữu gần 800 căn cứ quân sự tại hơn 80 quốc gia. Ngoài ra, chuyên gia Trung Quốc còn khẳng định, việc nước này xây dựng cơ sở hỗ trợ ở đâu đó vì lý do cứu hộ nhân đạo là điều bình thường. Đơn cử như căn cứ Djibouti đã đóng một vai trò quan trọng trong việc cứu hộ nhân đạo ở những nơi như Vịnh Aden và vùng biển ngoài khơi Somalia, đặc biệt là trong đại dịch Covid-19. Trung Quốc đã điều các hạm đội hộ tống hải quân đến Vịnh Aden và vùng biển ngoài khơi Somalia kể từ tháng 12 năm 2008, hoàn thành hơn 1.500 nhiệm vụ hộ tống, theo truyền thông Trung Quốc đưa tin. Các nhà sản xuất vũ khí Trung Quốc tiếp tục có doanh số lớn thứ nhì toàn cầu sau Mỹ trong năm 2020, tương tự như năm 2019, và ngành công nghiệp này hầu như không bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19. Theo bảng xếp hạng 100 tập đoàn vũ khí lớn nhất thế giới vừa được Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm SIPRI công bố hôm thứ Hai. Viện Nghiên cứu Thụy Điển cho biết việc Trung Quốc hiện đại hóa quân sự và thúc đẩy tự chủ quốc phòng đã khiến các công ty sản xuất và cung cấp dịch vụ vũ khí ngày càng cạnh tranh hơn. Doanh số 5 công ty vũ khí hàng đầu Trung Quốc ước tính đạt khoảng 66,8 tỷ đô la Mỹ năm 2020, tăng 1,5% so với năm 2019 và chiếm 13% tổng doanh số của top 100 công ty lọt vào bảng xếp hạng của SIPRI. Báo cáo của Thụy Điển cũng cho biết tất cả 5 công ty vũ khí Trung Quốc đều lọt vào top 20, với 3 công ty nằm trong top 10. 5 vị trí hàng đầu đều là các tập đoàn Mỹ. Norinco, tập đoàn công nghiệp quốc phòng phương Bắc Trung Quốc, là nhà sản xuất vũ khí lớn nhất Trung Quốc, có doanh số khoảng 17,9 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái. Trong khi công ty vũ khí lớn nhất của Mỹ và thế giới Lockheed Martin có doanh số khoảng 58,2 tỷ đô la Mỹ. Dưới thời Chủ tịch Tập Cận Bình, Trung Quốc đã mạnh tay đầu tư vào hiện đại hóa quân đội, tập trung vào các vũ khí và thiết bị tiên tiến, trong đó bao gồm tàu sân bay nội địa đầu tiên đã đưa vào biên chế 2 năm trước, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Tip 055 hay tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm JL-3. Bắc Kinh cũng đã vạch ra ngân sách quốc phòng tăng 6,8% năm nay, lên tới 209 tỷ đô la Mỹ, mặc cho nền kinh tế chịu ảnh hưởng nặng nề của Covid-19 và chỉ tăng trưởng 2,3%. Hồi tháng 7, một nghiên cứu của Viện RAND do chính phủ Mỹ tài trợ đã báo cáo quân đội Trung Quốc đang vượt qua nhiều thách thức công nghệ, từ đó dần dần tước đoạt sự thống trị tuyệt đối của Mỹ về sản xuất và mua bán vũ khí trong vài năm gần đây. Công nghệ quân sự nổi bật của Mỹ trong thời gian gần đây không thể không kể đến những chiếc máy bay không người lái sát thủ. Một số chuyên gia tin rằng sự phổ biến của vũ khí bắn tự trị sẽ thay đổi cục diện chiến tranh mặt đất sâu sắc như súng máy đã làm. Hiện tại, không chỉ Mỹ sở hữu công nghệ máy bay không người lái tiên tiến, mà Nga, Trung Quốc, Israel, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đều có một số phiên bản của máy bay không người lái sát thủ. Quân đội Mỹ cho biết các lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn đã sử dụng máy bay không người lái nhỏ trong 10 cuộc tấn công trong năm nay vào các căn cứ của Mỹ ở Iraq. Không có nhân viên Mỹ nào bị thương hoặc thiệt mạng, nhưng đó mới chỉ là bước khởi đầu. Theo NBC, sự lên ngôi của UAV còn thể hiện qua việc Azerbaijan đã sử dụng các máy bay không người lái nhỏ do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất để tấn công quân đội Armenia vào năm ngoái, mang lại kết thúc quyết định cho sự bế tắc của một vùng đất tranh chấp đã kéo dài nhiều năm. Nga và Ukraine đã sử dụng máy bay không người lái có vũ trang để chiến đấu trong một khu vực tranh chấp, và phiến quân Houthi do Iran hậu thuẫn đã sử dụng chúng để làm nổ tung các cơ sở dầu mỏ của Ả Rập Xê Út vào năm 2019. Theo đánh giá của các chuyên gia, máy bay không người lái có thể vượt qua các hệ thống phòng thủ truyền thống để tấn công bộ binh ở bất cứ đâu trên chiến trường, và chúng có giá chỉ 6.000 đô la Mỹ mỗi chiếc so với 150.000 đô la Mỹ cho tên lửa Hellfire mà Mỹ thường sử dụng. Một tân binh giá rẻ mở ra cơ hội mới cho quân đội Hoa Kỳ, nhưng cũng từ đây khiến họ dễ gặp nguy hiểm lớn trước những kẻ cực đoan hoặc các quốc gia đối thủ yếu thế hơn về mặt ngân sách quân sự. Bởi một cuộc cách mạng về phương tiện bay không người lái đang diễn ra, và Mỹ đã mất độc quyền về công nghệ này. Về cách triển khai tấn công, không giống như các tên lửa thông thường, máy bay không người lái sát thủ có thể bay vòng qua mục tiêu, đợi thời điểm lý tưởng và tấn công với độ chính xác đáng kinh ngạc. Điều đáng nói là máy bay không người lái với kích thước nhỏ, rất khó bị phát hiện trên radar, và thậm chí chúng có thể được lập trình để tấn công mục tiêu mà không cần sự can thiệp của con người, dựa trên nhận dạng khuôn mặt hoặc một số thủ thuật máy tính khác. Những khả năng này khiến các quan chức Lầu Năm Góc và Bộ An ninh Nội địa Mỹ phải đau đầu và chi hàng tỷ đô la để tìm ra giải pháp, do không có biện pháp phòng thủ chắc chắn nào chống lại chúng.
Paul Scar, một cựu biệt động quân hiện là học giả tại Trung tâm An ninh Mỹ mới, và các chuyên gia khác cho rằng máy bay không người lái sát thủ có thể mở ra sự thay đổi lớn nhất của chiến thuật chiến tranh trên bộ kể từ khi súng máy ra đời vào đầu thế kỷ 20. Điều này nhanh chóng chấm dứt việc đưa một đội hình lớn binh lính hành quân để điều khiển súng, đồng thời với một loạt khí tài mạnh mà giá thành thấp cũng sẽ san bằng sân chơi giữa Hoa Kỳ và các nhóm nổi dậy cực đoan. Mối quan hệ ràng buộc lâu dài giữa Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ nhì thế giới, với Đài Loan, nơi sản xuất chất bán dẫn chủ lực toàn cầu, đang đứng trước những thử thách cam go nhất hàng thập kỷ. Nguyên nhân vì căng thẳng chính trị leo thang giữa đôi bờ eo biển, cũng như cuộc chiến không khoan nhượng giữa Bắc Kinh với Washington trong nhiều lĩnh vực. Giữa lúc quan hệ kinh tế giữa Trung Quốc và Đài Loan dự kiến không khởi sắc, các nhà phân tích cảnh báo chuỗi cung ứng toàn cầu có thể đối mặt nhiều sự gián đoạn và đứt gãy. Tình hình này vốn đã tồi tệ do đại dịch Covid-19 và việc thiếu hụt chip đang diễn ra. Điều đáng nói là giới phân tích còn thận trọng quan sát cuộc chiến trường kỳ Mỹ-Trung sẽ căng thẳng đến mức nào sau khi Tổng thống Joe Biden chủ trì hội nghị thượng đỉnh dân chủ lần đầu tiên vào ngày 9 và 10 tháng 12. Đài Loan góp mặt trong danh sách 110 khách mời tham dự sự kiện trực tuyến, trong khi Nga và Trung Quốc không được chào đón. Trước thềm hội nghị, Bộ Ngân khố Mỹ sẽ ban hành hàng loạt lệnh trừng phạt mới nhằm vào những người liên quan đến tham nhũng, ngược đãi nhân quyền và làm xói mòn dân chủ, theo Reuters đưa tin vào thứ Sáu vừa qua. Chính quyền ông Biden dự kiến thắt chặt quan hệ hợp tác sâu rộng hơn với Đài Loan. Điều này khiến Trung Quốc không khỏi tức giận và làm cản trở nỗ lực của hai bên để giải quyết sự thiếu hụt chất bán dẫn toàn cầu, một vấn đề đang khiến Mỹ phải cắt giảm sản xuất ô tô. Mặc cho mối quan hệ ngày càng thân thiết của Washington và Đài Bắc, sự hợp tác giữa các nhà sản xuất chip Đài Loan với khách hàng của họ ở Trung Quốc vẫn rất bền chặt, theo đánh giá của Arisa Liu, một chuyên gia về ngành chất bán dẫn tại Viện Nghiên cứu Kinh tế Đài Loan. Liu nói, ngành công nghiệp chất bán dẫn Đài Loan vẫn muốn hợp tác chặt chẽ hơn với Trung Quốc, do đây là thị trường tiêu thụ chip lớn nhất thế giới. Dẫu vậy, những căng thẳng giữa Trung Quốc với Mỹ Đài Loan cũng khiến hòn đảo Tư Trì gặp nhiều rào cản. Vốn đầu tư từ Đài Loan chảy vào Trung Quốc đang giảm xuống. Trong 10 tháng đầu năm nay, tổng vốn đầu tư của Đài Loan ở Trung Quốc đạt 4,3 tỷ đô la Mỹ, thấp thứ nhì trong vòng 10 năm qua và chỉ bằng 1/3 con số 14,6 tỷ đô la Mỹ của cả năm 2010, theo cơ quan phụ trách kinh tế Đài Loan cho hay. Mặt khác, kỹ sư Đài Loan chuyên về chất bán dẫn vẫn làm việc đông đảo ở Trung Quốc, mặc cho căng thẳng sục sôi trên bàn cờ chính trị. Tuy nhiên, một chuyện đáng lưu ý là vào tháng 3, người đứng đầu cơ quan kinh tế Đài Loan Vương Mỹ Hòa đã tố cáo các công ty chất bán dẫn Trung Quốc đánh cắp nhân tài của hòn đảo để phục vụ cho nỗ lực tự cung tự cấp công nghệ tiên tiến của Bắc Kinh. Cũng vào tháng 3, giới chức Đài Loan khởi tố 2 công ty tuyển dụng vì săn trộm nhân tài trong ngành chip của hòn đảo, đưa sang làm việc trong các công ty sản xuất chip trí tuệ nhân tạo của Trung Quốc. Theo South China Morning Post, còn quá sớm để dự đoán phản ứng của Bắc Kinh sau khi Washington hoàn tất hội nghị thượng đỉnh dân chủ. Tuy nhiên, chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ sớm cảm nhận rất nóng. Những động thái đẩy Trung Đài đứng trước bờ vực bế tắc gần như diễn ra mỗi ngày khi mà quân đội Trung Quốc vẫn quyết tâm với chiến lược vùng xám nhằm gửi thông điệp răn đe đến hòn đảo. Báo cáo từ Cơ quan Phòng vệ Đài Loan cho biết 4 máy bay quân sự Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ATIZ của hòn đảo vào hôm thứ Hai, 6 tháng 12, theo giờ địa phương, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 5 trong tháng này. 2 máy bay chiến đấu Thẩm Dương J-11 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POAAF, một máy bay tác chiến chống ngầm Tiềm Tây Y-8 và một máy bay trinh sát Tiềm Tây Y-8 đã bay vào góc Tây Nam của ATIZ. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của POAAF. 13 máy bay quân sự của Trung Quốc đã bị theo dõi trong vùng nhận dạng của Đài Loan cho đến nay trong tháng này, bao gồm 7 máy bay trinh sát và 6 tiêm kích chiến đấu. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ATIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Mặc dù liên tục điều động số lượng chiến cơ kỷ lục, dàn quân tập trận diễu võ dương oai gần Đài Loan, nhưng vào ngày 9 tháng 10, phát biểu tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố sẽ thống nhất Đài Loan bằng các biện pháp hòa bình. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Trung Quốc đang có những bước thắt chặt quan hệ với các nước tại khu vực châu Phi, khi vào đầu tuần này, Tổng thống nước Cộng hòa Sierra Leone Julius Maada Bio đã gặp gỡ nhà ngoại giao cấp cao của Trung Quốc Dương Khiết Trì tại thủ đô Freetown. Hai bên đã cam kết thúc đẩy hợp tác song phương trong nhiều lĩnh vực. Ủy viên Bộ Chính trị, chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Ngoại sự Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, ông Dương Khiết Trì đã chuyển lời chào chân thành của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Tổng thống Bio trong cuộc gặp.
Ông Dương cho biết hai nhà lãnh đạo trước đó đã có cuộc điện đàm và trao đổi điện mừng nhân kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Sierra Leone, đạt được những thỏa thuận quan trọng về củng cố lòng tin chính trị lẫn nhau và hợp tác sâu rộng trên các lĩnh vực. Tại hội nghị bộ trưởng lần thứ 8 của Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc Châu Phi FOCAC trước đó, ông Tập cũng đã đưa ra các đề xuất quan trọng về việc xây dựng một cộng đồng Trung Quốc Châu Phi với một tương lai chung trong kỷ nguyên mới và công bố một loạt các biện pháp lớn. Ông Dương cho biết Trung Quốc sẵn sàng làm việc với Sierra Leone để thực hiện các sáng kiến của FOCAC, điều phối các thỏa thuận của hội nghị với nhu cầu phát triển của Sierra Leone và thúc đẩy hơn nữa hợp tác trong các lĩnh vực, bao gồm chống đại dịch, nông nghiệp, ngư nghiệp, giáo dục và cơ sở hạ tầng, giúp quốc gia Tây Phi phục hồi nền kinh tế. Đáng chú ý trong cuộc gặp, Tổng thống Bio tuyên bố rằng Sierra Leone kiên quyết duy trì nguyên tắc một Trung Quốc và ủng hộ Thế vận hội mùa đông Olympic Bắc Kinh 2022. Trong lúc đó, đề tài Thế vận hội mùa đông Olympic Bắc Kinh đang là mồi lửa thổi bùng căng thẳng giữa hai nước Mỹ-Trung khi vào ngày 6 tháng 12, trong một cuộc họp báo tại Washington, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki đã thông báo quyết định của Tổng thống Joe Biden về việc chính thức tẩy chay ngoại giao Thế vận hội Olympic mùa đông Bắc Kinh. Ngay sau đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cảnh báo nước này sẽ thực hiện các biện pháp đáp trả nếu cần thiết. Vào hôm thứ Bảy ngày 7 tháng 12 theo giờ địa phương, một cuộc hội đàm giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được lên lịch, nhưng ngay trước thềm cuộc họp, Mỹ đã đưa ra lời cảnh báo sẽ gửi quân tiếp viện đến sườn phía đông của NATO để sẵn sàng đối phó với cuộc xâm lược của Nga và Ukraine, cũng như áp đặt các biện pháp kinh tế mới nghiêm khắc. Thậm chí, một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết, ông Biden dự kiến sẽ nói rõ với ông Putin trong cuộc hội đàm rằng Mỹ sẽ không loại trừ tư cách thành viên Ukraine trong tương lai của NATO. Trong cuộc họp tóm tắt thông tin cho báo chí trước sự kiện, quan chức này còn cho biết Mỹ đã làm việc với các đồng minh châu Âu về một phản ứng mạnh nếu Nga thực sự động thủ. Ông khẳng định Mỹ và châu Âu sẽ khiến Nga trả giá. Trước đó, Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Antony Blinken hôm thứ Hai ngày 6 tháng 12 cũng đã nói chuyện với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và nhắc lại sự ủng hộ vững chắc của Washington dành cho Ukraine khi đối mặt với sự hung hăng của Nga. Nội dung cuộc nói chuyện sẽ bao gồm căng thẳng xung quanh tình hình Ukraine-Nga, khi theo tờ The Guardian, ước tính khoảng 100.000 quân Nga đã được tập trung trong khoảng cách gần biên giới, khiến cho cuộc khủng hoảng với Ukraine trở nên tồi tệ nhất kể từ năm 2015. Ở phía ngược lại, Tổng thống Putin đã nói rằng ông sẽ tìm kiếm sự đảm bảo an ninh cho Nga, bao gồm cả lệnh cấm NATO mở rộng hoặc hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Nhà Trắng đã nói rõ rằng điều đó sẽ không được đưa ra thảo luận. Nỗi lo ngại Nga sắp tấn công Ukraine đã làm leo thang căng thẳng giữa Moscow và phương Tây. Theo tờ The Hill, Tổng thống Joe Biden đã nhấn mạnh cần sử dụng các công cụ ngoại giao để làm giảm căng thẳng, tránh xung đột quân sự, trong khi Mỹ cũng là nhà cung cấp vũ khí chính cho Ukraine. Tuy nhiên, tình báo Mỹ đang gióng hồi chuông báo động rằng Tổng thống Putin cho tập kết hơn 100.000 binh sĩ dọc biên giới Ukraine và có thể chuẩn bị tiến công vào đầu năm sau. Sau đây, hãy cùng nhìn lại 3 điểm đáng chú ý về căng thẳng ở biên giới Nga-Ukraine. 1. Đợt tấn công sắp tới, nếu xảy ra thì còn nghiêm trọng hơn năm 2014. Dara Masikot, chuyên gia nghiên cứu chính sách tại Viện Rand cho biết, Nga đang tỏ dấu hiệu không những lặp lại cuộc tiến quân năm 2014 ở Donbass, mà cuộc xâm lược sắp tới có thể còn rộng lớn và tàn khốc hơn. Tôi lo ngại Nga có thể sử dụng tên lửa để oanh kích các căn cứ quân sự và nhiều địa điểm quan trọng khác của Ukraine, đặc biệt là ở miền Đông. Gần đây, ông Putin nhiều lần yêu cầu NATO nên không mở rộng hoạt động quân sự về phía đông Ukraine và không được triển khai vũ khí có sức sát thương mạnh đến gần Nga. Những lời cảnh cáo liên tiếp này có thể nhằm thử lửa chính quyền ông Biden sẽ phản ứng như thế nào khi căng thẳng bùng nổ, trích lời Trung tướng về hưu Ben Hoyce cho biết. 2. Chính quyền Tổng thống Biden đang nỗ lực răn đe Nga. Chính quyền ông Biden đang nói rõ khả năng trừng phạt kinh tế Nga và tăng cường chuyển giao vũ khí phòng thủ hạng nặng cho Ukraine nếu Nga kiên quyết tấn công. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết, chúng tôi đã làm rõ Nga sẽ lãnh hậu quả vô cùng tàn khốc nếu xâm lược Ukraine. Khi đó, Mỹ sẽ sử dụng những biện pháp trừng phạt kinh tế vốn đã được kiềm chế trong quá khứ. 3. Mỹ vẫn quan sát và chưa vội chuyển thêm binh sĩ. Theo The Hill, một quan chức cấp cao trong chính phủ Mỹ vào hôm thứ Hai cho biết nếu Nga xâm lược Ukraine, Mỹ sẽ nhanh chóng chuyển thêm binh sĩ đến khu vực. Vào năm 2014, khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea, Mỹ cũng đã gửi thêm lực lượng cho NATO ở sườn phía đông. Tuy nhiên, phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby nói với báo chí, hiện vẫn còn nhiều không gian và thời gian cho đối thoại và lãnh đạo, ám chỉ Mỹ vẫn chưa vội chuyển thêm binh sĩ.
Angela Stent, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu về Nga và Đông Âu tại Đại học Georgetown nhận định, Nga có thể chiếm quyền kiểm soát vùng Donbass rất nhanh chóng, nhưng sẽ chung tay hơn trong việc tấn công trực diện vào thủ đô Kiev. Nữ chuyên gia cho rằng, đối với công chúng Nga, họ không ủng hộ xâm chiếm Ukraine. Người ta không muốn binh sĩ Nga được gửi về trong những túi tử thi. Nhân dịp Tổng thống Nga Vladimir Putin có chuyến thăm đáng chú ý tới Ấn Độ, New Delhi xác nhận đã được Moscow chuyển giao hệ thống phòng thủ tên lửa S-400. Thương vụ vẫn tiến hành theo kế hoạch, bất chấp sự tức giận của Washington. Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết, việc cung cấp S-400 đã bắt đầu vào tháng này và sẽ tiếp tục. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng đã nói với hãng tin ANI rằng, chúng ta đã chứng kiến nỗ lực của Mỹ để ngăn cản sự hợp tác và muốn bắt ép Ấn Độ phải vâng lời, phải hành động theo tầm nhìn của người Mỹ về sự phát triển của khu vực. Được biết, Mỹ vào năm 2017 đã thông qua luật cho phép trừng phạt bất kỳ nước nào mua hệ thống vũ khí của Nga. Tuy nhiên, vào tháng 10, một nhóm nghị sĩ Mỹ đã đề xuất dự luật để miễn trừ New Delhi khỏi danh sách bị trừng phạt, do Mỹ vẫn muốn liên thủ với Ấn Độ để ứng phó sự trỗi dậy của Trung Quốc. Mặt khác, thêm một thương vụ vũ khí lớn nữa đã được chốt trong khuôn khổ chuyến thăm của ông Putin, đó là Nga sẽ cấp phép cho Ấn Độ sản xuất súng trường AK-203 ở bang Uttar Pradesh. Đài Loan vào hôm 6 tháng 12 bác bỏ có liên quan trong vụ hỗn loạn ở Solomon sau khi lãnh đạo quốc đảo Thái Bình Dương này cáo buộc Đài Bắc giật dây cho phong trào biểu tình. Trước đó, cũng vào ngày 6 tháng 12, Thủ tướng Solomon, ông Manasseh Sogavare đã vượt qua cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Trong bài phát biểu tại Quốc hội, ông cáo buộc chính quyền tỉnh Malaita, tỉnh đông dân nhất nước, là phe cánh gián điệp cho Đài Loan và người biểu tình chống chính phủ xuất phát từ Malaita đang có âm mưu đảo chính. Làn sóng biểu tình đã leo thang khiến nhiều cửa hàng bị đốt phá và hôi của ở thủ đô Honiara, khiến 4 nạn nhân thiệt mạng ở phố người Hoa cách đây hơn một tuần. Vụ việc được cho là do Thủ tướng Sogavare từ chối đối thoại với người biểu tình lặn lội từ Malaita. Lãnh đạo phe đối lập Matthew Wall, người khởi xướng bỏ phiếu bất tín nhiệm vào hôm thứ Hai, cũng cáo buộc Thủ tướng Sogavare đang phục vụ cho thế lực nước ngoài, sử dụng đồng tiền bất chính từ Trung Quốc để củng cố quyền lực chính trị. Trong khi đó, tỉnh Malaita có lịch sử đầy mâu thuẫn với chính quyền trung ương. Địa phương này đã phản đối chính quyền ông Sogavare vào năm 2019 quay lưng với Đài Loan, chuyển sang thành lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Thủ tướng Solomon vào hôm thứ Hai tái khẳng định việc thay đổi quan hệ ngoại giao là đúng đắn. Ông nói Trung Quốc là một cường quốc kinh tế mà Solomon nên hợp tác, đồng thời tố cáo Đài Loan đã kích động biểu tình bạo lực từ Malaita. Về việc này, bà Âu Giang An, phát ngôn viên cơ quan đối ngoại Đài Loan, đã chỉ trích bình luận của ông Sogavare là vô trách nhiệm. Theo bà Âu, cuộc biểu tình ở Solomon bắt nguồn từ sự bất mãn của người dân đối với bộ máy chính quyền yếu kém. Bà nhắc lại lập trường của Đài Loan là kêu gọi giải pháp ôn hòa và hợp lý để xử lý mâu thuẫn giữa người dân Solomon với chính phủ quốc đảo. Nữ phát ngôn viên cho biết thêm, Đài Loan kêu gọi chính phủ Solomon hãy lắng nghe ý kiến, nguyện vọng của người dân thay vì sao chép mô hình độc đoán giống như chính quyền ở Bắc Kinh. Giấc mơ của hàng triệu người di cư từ Trung Mỹ đã vỡ tan vào tuần này khi Mỹ tái áp đặt chính sách ở lại Mexico như dưới thời Tổng thống Donald Trump. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã từng cố gắng chấm dứt chính sách nói trên và tìm cách tiếp cận nhân đạo hơn về vấn đề di cư. Tuy nhiên, các tòa án liên bang đã yêu cầu tái áp đặt giao thức bảo vệ di cư MPP. Theo đó, bắt buộc người tìm kiếm tị nạn phải chờ đợi ở Mexico trước khi tham gia các phiên tòa xét duyệt nhập cư vào Mỹ. Kể từ khi MPP bắt đầu năm 2019, hàng vạn người đã bị Mỹ gửi về các thành phố biên giới của Mexico, nơi họ chờ đợi suốt hàng tháng, thậm chí hàng năm trời, trong các trung tâm lánh nạn dã chiến, không được làm việc hay học hành. Nhiều nhóm hoạt động xã hội cho rằng chương trình MPP đẩy người di cư vào hoàn cảnh dễ bị tổn thương trước bạo lực và nạn bắt cóc kinh hoàng ở khu vực biên giới. Giờ đây, việc tái áp dụng MPP càng làm phức tạp hơn tình hình khi Mỹ có hàng loạt chính sách khác nhau về vấn đề biên giới phía nam giáp với Mexico. Nhà chức trách Mỹ cũng đã bắt giữ kỷ lục 1,7 triệu người di cư trong năm tài khóa 2021, kết thúc vào tháng 9 vừa qua. Hiện những người di cư bị bắt giữ ở biên giới Mỹ-Mexico sẽ chờ xem liệu họ có bị trục xuất ngay lập tức theo quy định ở Điều 42 hay không. Những người không bị trục xuất sẽ phải quay lại Mexico và chờ phiên xét xử theo chương trình MPP. Tạm gác lại những ồn ào trên chính trường thế giới, hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một hình ảnh rực rỡ sắc màu của cây thông Noel tại Milan của Ý để chào đón một mùa lễ Giáng sinh đang về.
Hàng trăm người đã tập trung trước nhà thờ Duomo của Milan vào thứ Hai 6 tháng 12 để xem 80.000 đèn LED quấn quanh cây thông Noel của thành phố được bật sáng. Cây thông cao 24 m được đặt tên là Imagine, tạm dịch là sự tưởng tượng, được trang trí bằng 800 quả bóng Giáng sinh màu đỏ và bạc xen lẫn cùng 60 chiếc nơ. Những chùm đèn thắp sáng rực rỡ từ gốc cây đến ngọn cây cao vút lên bầu trời, làm nổi bật vị trí trung tâm của quảng trường Piazza Duomo, khiến một trong những điểm du lịch mang tính biểu tượng nhất của thành phố càng trở nên ngoạn mục hơn. Trong một thông điệp rất có ý nghĩa cho môi trường, sau khi cây thông này được đốn hạ từ khu rừng phía Bắc Milan để phục vụ trang trí cho dịp lễ Giáng sinh, 10 cây mới sẽ được trồng để bù đắp. Và sau khi mùa Giáng sinh kết thúc, gỗ của cây thông trang trí sẽ được tái sử dụng nhằm hạn chế tác động tiêu cực đến môi trường. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!